Bất chấp sự cố, Mạnh Quỳnh mướt mồ hôi hát tặng khán giả bằng loa trong đêm nhạc tưởng nhớ Phi Nhung. Tối 28 tháng 4, một đêm nhạc đặc biệt nhằm tưởng nhớ tri ân ca sĩ Phi Nhung được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh. Rất đông khán giả từ ba miền đã có mặt từ sớm để được thưởng thức đêm nhạc. Đêm nhạc có sự tham gia biểu diễn của các con nuôi và người bạn thân thiết của giọng ca bông điên điển là ca sĩ Mạnh Quỳnh. Nam danh ca đã từ Mỹ trở về để tham gia đêm nhạc của người tri kỷ trước khi đêm diễn chính thức diễn ra mạnh quỳnh đã dành thời gian để gửi lời chào đến tất cả khán giả bất ngờ sau khi nam danh ca vừa lui vào sân khấu thì xảy ra sự cố mất điện mặc cho sự cố khá bất ngờ nhưng khán giả vẫn rất văn minh và lịch sự trong đêm tối khán giả và các con nuôi cùng hòa giọng trong các ca khúc đã làm nên tên tuổi cố ca sĩ nam danh ca mạnh quỳnh cũng góp giọng trong đêm tối với ca khúc em là tất cả Bất chấp dùng loa cầm tay để hát, nam danh ca vẫn khiến khán giả trầm trồ với giọng hát ngọt ngào. Đặc biệt khi Mạnh Quỳnh chỉ vừa cất giọng vài câu thì sự cố mất điện đã được khắc phục. Hình ảnh nam danh ca mướt mồ hôi, biểu diễn trong bóng tối khiến khán giả không khỏi ngưỡng mộ tấm chân tình mà nam danh ca dành cho người bạn quá cố.